Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến cả nhà 3 lá thư của người mẹ gửi cho con. Bây giờ xin mời quý vị cùng nghe lá thư thứ nhất, có tựa đề là Mẹ già rồi, xin con hãy bao dung. Bức thư khiến hàng triệu người làm con thổn thức. Con à, đến khi mẹ già đi, chỉ mong con đừng ruồng bỏ mẹ. Khi đó, mẹ cần có người chăm sóc ở bên, giống như khi mẹ chăm con lúc nhỏ vậy. Xin con hãy bao dung nhẫn nại. Khi mẹ già rồi, mắt mờ đi, chân chậm lại. Chỉ mong con có thể kiên nhẫn với mẹ, giống như mẹ đã từng chờ đợi từng bước đi chập chững của con. Con của mẹ, ngày nào đó, nếu như con nhận thấy mẹ già đi, phản ứng chậm chạp, sức khỏe cũng yếu dần, xin con hãy nhẫn nại hiểu cho mẹ. Nhìn mẹ ăn uống bẩn thỉu, thậm chí còn đến lúc sẽ không mặc được quần áo nữa. Con đừng cười mẹ nhé, con hãy kiên nhẫn một chút. Nhớ lại mẹ đã dành bao nhiêu tình yêu thương để dạy con làm những việc này. Mẹ đã từng kiên nhẫn dạy con ăn thế nào, xỏ giày làm sao, dạy con cách chống chọi với khó khăn, với cuộc sống khi lần đầu tiên bước ra đời. Khi mẹ nói đi nói lại một chuyện, con đừng ngắt lời mẹ, hãy nghe mẹ nói. Ngày xưa khi con còn nhỏ, mỗi tối mẹ phải đọc câu chuyện hết lần này đến lần khác, đến khi con thiếp vào giấc ngủ mới thôi. Khi mẹ đang nói chuyện với con, đột nhiên mẹ quên không biết nói cái gì. Con hãy cho mẹ một chút thời gian ngẫm lại. Nếu mẹ vẫn không thể nhớ được, cũng không nên sốt ruột. Đối với mẹ, điều quan trọng nhất không phải nói chuyện mà chỉ cần có thể ở bên con. Khi mẹ tâm trí mơ hồ, có lúc không cẩn thận đá phải chén cơm, xin con đừng quở trách mẹ. Hãy nhớ khi còn nhỏ, con đã bao nhiêu lần ném đồ ăn vương đầy trên mặt đất. Khi mẹ không muốn tắm, con đừng trách cứ mẹ. Con có nhớ khi con còn nhỏ, mẹ đã phải nghĩ ra bao nhiêu lý do để dỗ cho con tắm không? Khi đôi chân của mẹ không thể đứng vững, xin con cho mẹ mượn đôi bàn tay của con, giống như mẹ đã làm khi con bước những bước đầu tiên trong cuộc sống. Khi mẹ ra ngoài mà phải đi tìm mẹ, xin con đừng tức giận, cũng đừng để mẹ ở ngoài một mình, hãy từ từ đưa mẹ về nhà. Con có nhớ hồi nhỏ con đã bao nhiêu lần lạc đường, khiến mẹ vô cùng lo lắng đi tìm con không? Khi mẹ ở gần con, mẹ không bao giờ cảm thấy buồn, tức giận hay phàn nàn. Con cũng ở bên cạnh mẹ, giống như khi mẹ bên con giúp con khám phá cuộc sống. Rồi một ngày con sẽ phát hiện rằng dù cho mẹ có rất nhiều sai lầm, thì mẹ luôn luôn làm hết sức mình để mang lại những điều tốt nhất cho con. Khi mẹ hấp hối, con hãy ở trước giường của mẹ, nắm chặt tay tiễn mẹ đi. Mẹ không muốn trong lòng con còn lưu giữ một chút oán hận nào với mẹ. Con biết không, để nuôi dưỡng con thành người như hôm nay, cho con được học hành tốt nhất, mẹ đã trải qua rất nhiều gian khổ. Lúc này mẹ rất sợ hãi, mẹ không nghĩ khoảnh khắc rời khỏi trần gian lại làm cho mẹ hoang mang đến vậy. Mẹ chỉ hy vọng trong những ngày cuối đời của mẹ, con luôn ở bên cạnh mẹ, nhìn mẹ cho tới khi mẹ nhắm mắt xuôi tay. Mẹ không muốn ra đi lẻ loi, trơ trọi một mình, bởi vì con là tình yêu duy nhất của mẹ. Khi mẹ già, hãy hiểu mẹ, giúp đỡ mẹ với tình yêu thương và sự nhẫn nại để giúp mẹ hoàn thành cuộc đời trên thế gian. Mẹ luôn ở bên con, mỉm cười. Con hãy biết cảm thông với tấm lòng của Đấng sinh thành, bởi khi cha mẹ qua đời, bạn sẽ nhớ tất cả những điều mà bạn chưa bao giờ thực hiện. Nó như một nhát búa giáng vào trái tim của bạn.
Vậy nên, nếu cha mẹ vẫn còn sống, hãy quan tâm chăm sóc một cách thành tâm, lắng nghe, thấu hiểu và kiên nhẫn với những tâm tư của cha mẹ. Bạn hãy nhớ rằng tình yêu của cha mẹ là tình yêu vị tha nhất, vô tư nhất, tỏa sáng như ánh mặt trời. Hy vọng rằng những người con trong thiên hạ đều trở thành một người con hiếu thuận. Lá thư thứ 2. Cay mắt trước lá thư tuyệt mệnh của mẹ già 80 tuổi. Tôi hối hận vì đẻ 4 đứa con trai. Chua xót trước lời nhắn gửi mà người mẹ già 80 tuổi cay đắng viết trong lá thư tuyệt mệnh, gửi lại cho 4 cậu con trai vô tâm của mình trước khi vĩnh biệt rời xa cõi đời. Bức thư có nội dung như sau. Các con trai của mẹ, hôm nay là ngày 6 tháng 6, vậy là mẹ đã qua tuổi 80. Điều này cũng có nghĩa là mẹ đã sống được 80 năm trên đời rồi. Trải qua một thời gian dài như thế, mẹ sinh 4 đứa con và nuôi thêm 8 đứa cháu. Nghĩa là trong suốt cuộc đời mình, mẹ đã nuôi 12 người, cả con lẫn cháu. Chính vì vậy mà mẹ nghĩ rằng mẹ đủ từng trải và đủ tiếp xúc để có thể hiểu rõ về những đứa con của mình. Đặc biệt là từ vài năm trước, sau khi cha các con qua đời, mẹ cảm nhận một cách rõ ràng rằng các con ngày càng trở nên thiếu kiên nhẫn với mẹ. Song lúc đó, mẹ đã thực sự hy vọng rằng các con có thể đưa mẹ về nhà. Mẹ muốn sống với các con và mẹ có thể làm bất cứ điều gì để được như thế. Mẹ cứ chờ mãi, nhưng 2 tháng đã trôi qua mà không một ai trong số các con đón mẹ về. Trái tim của mẹ lạnh lẽo như đóng băng vì mẹ biết các con sẽ không bao giờ có ý định đó. Cũng may là khi ấy, các con đối xử với mẹ không tệ. 4 người các con đã chia nhau, mỗi người 1 tuần ở lại với mẹ, nên mẹ không còn sợ hãi khi màn đêm buông xuống nữa. Kỳ thực, ai cũng vậy thôi, sống đến tuổi này rồi, điều đáng sợ nhất là gì? Đó chẳng có gì khác ngoài nỗi cô đơn. Mẹ biết các con đã dành 1 năm 9 tháng để chăm sóc mẹ. Khoảng thời gian đó tương đương với 630 ngày là một người mẹ, mẹ cảm ơn các con vì hành động đó. Tuy nhiên sau đó, các con gặp mẹ với gương mặt ngày càng cau có. Khi đến, các con không chào hỏi gì, và lúc đi cũng chẳng nói với mẹ một câu nào. Nó giống như là các con đang vào khách sạn và đi lướt qua một bà già xa lạ vậy. Mẹ không muốn xúc phạm bất kỳ ai trong số các con. Mẹ không ăn của các con một bữa nào, cũng không mặc quần áo của các con và càng không tiêu tốn 1 đồng nào của các con. Nhưng các con luôn cho mẹ cảm giác việc các con đến thăm mẹ giống như là một món nợ, một gánh nặng phải trả. Ngay cả khi mẹ đã chẳng còn minh mẫn thì mỗi tối các con vẫn bỏ về nhà mình, không một ai ở lại với mẹ. Chính vì thế đã khiến cho mẹ cảm thấy cô đơn hơn bao giờ hết. Sau khi cha các con qua đời, các con đã ở cạnh mẹ 1 năm 9 tháng. Mẹ biết ơn vì điều này, nhưng ở phần còn lại của cuộc đời, mẹ sẽ đi một mình. Hơn 2 năm qua, mẹ đã phải vật lộn với nỗi cô đơn. Vào ngày sinh nhật lần thứ 80 của mẹ, các con đã đến và đều chúc mẹ sống lâu 100 tuổi. Nhưng lúc đó mẹ chỉ cười và nghĩ, sống 100 tuổi thật là vô dụng. Và gần đây, bệnh tim của mẹ ngày càng nặng hơn. Mẹ không nói điều đó với các con và mẹ không biết phải nói gì. Mẹ ước rằng bệnh tật sẽ mang mẹ đi gặp cha các con sớm hơn. Nếu được như vậy thì mẹ biết ơn cuộc đời này rất nhiều. Mấy ngày trước, mẹ mơ thấy cha các con. Ông ấy nhìn mẹ cười và nói, bà đi với tôi nhé, bà sẽ không còn cảm thấy cô đơn nữa.
Mẹ đã mơ thấy cha các con, mơ thấy rằng ông ấy sẽ đón mẹ đi vào một đêm tuyệt đẹp như thế. Tỉnh dậy, mẹ nhìn thấy những ngôi sao bên ngoài cửa sổ, thấy mặt trăng tròn và lớn. Trong suốt cuộc đời mình, mẹ biết ơn tình yêu của ông ấy dành cho mẹ và biết ơn sự chăm sóc của các con trong 630 ngày vừa qua. Mẹ hiểu rằng mình không còn nhiều thời gian nữa bởi bệnh tim mỗi ngày một nặng. Vì thế nên mẹ đã viết bức thư này, bởi duyên phận của mẹ con mình cũng chẳng còn bao nhiêu. Tóc mẹ đã bạc hết rồi, mẹ có thể thề với mái tóc của mình rằng mẹ thật sự trân trọng những gì các con đã làm cho mẹ. Ngoài câu này ra, mẹ còn muốn nói thêm rằng mẹ rất hối hận khi đẻ ra các con. Nếu có kiếp sau, mẹ không muốn các con là con của mẹ nữa. Với tư cách là một người mẹ vẫn hy vọng rằng cả 4 người các con sẽ hạnh phúc trong những năm tháng sau này, sẽ không bị 8 đứa con của mình bỏ rơi. Sau lá thư này, mẹ muốn dừng lại tất cả. Và một vài ngày sau, người ta phát hiện bà mẹ 80 tuổi này đã nhắm mắt xuôi tay với gương mặt bình yên trên chiếc giường của mình. Điều đặc biệt là trên tay bà đến giây phút cuối cùng chỉ có bức ảnh duy nhất của bà và chồng của mình. Chúng ta, những người con, mãi mê kiếm tiền và chạy theo các mối quan hệ, mà quên rằng thời gian vùng vụt trôi đi, cha mẹ chúng ta đã già lúc nào chẳng hay. Có một câu chuyện đại ý rằng một người mẹ có thể nuôi được 10 người con, nhưng 10 đứa con lại không nuôi nổi một mẹ già. Dẫu là nước mắt chảy xuôi, nhưng nghe thật chua chát đắng cay. Trong cuộc đời vồn vã này, có khi nào bạn dừng lại một chút, thật chậm và tự hỏi bản thân, ta luôn muốn theo đuổi thành công, nhưng ngay cả khi chúng ta có gia tài bạc triệu, quyền lực nơi tay, lại phát hiện ra cha mẹ đang thở dài, rơi lệ. Vậy thì thành công đó còn có ý nghĩa gì nữa không? Rồi một ngày nào đó, bạn cũng sẽ bước vào tuổi xế chiều giống như cha mẹ mình. Đến lúc ấy nhận ra thành công không phải đâu xa xôi bên ngoài, thành công đó bắt đầu hay kết thúc vẫn là ở trong nhà, chỉ sợ rằng đã quá muộn. Đừng dùng thân thể cha mẹ bạn để làm bàn đạp cho sự trưởng thành của bạn. Đừng lấy mồ hôi nước mắt của cha mẹ bạn để làm nguyên liệu thô cho danh vọng của bạn. Đừng nhạy cảm trước bạc vàng, tiền của mà vô tâm với đấng sinh thành, vò võ trong căn nhà lạnh lẽo, ngóng đợi bạn mỗi bữa cơm chiều. Bởi thế bạn ạ, nhân lúc cha mẹ còn đang khỏe mạnh, hãy an ủi tinh thần cho họ, hãy dành nhiều thời gian hơn để bên cạnh họ, cố gắng đáp ứng hết nguyện vọng của họ. Đừng khiến cho bản thân sau này phải hối hận. Yêu thương cha mẹ như yêu thương chính bản thân mình, bởi vì họ cũng cần được yêu thương. Nếu có một ngày thực sự họ rời đi, chúng ta sẽ không lấy làm hối tiếc, bởi mình đã làm được những gì cần làm khi họ còn tại thế. Lá thư thứ 3. Cuộc đời này chẳng có công thức nào có thể tính được tình thương của cha mẹ. Tình yêu thương của mẹ như vòng tròn, không có khởi đầu cũng chẳng có kết thúc. Nó dung dị mà vĩ đại, tự nhiên mà mạnh mẽ vô cùng. Suốt cuộc đời này, ta sẽ mãi chẳng thể đong đếm được tình yêu thương của mẹ. Giật mình thức giấc, tôi cảm thấy khát khô ở cổ, lồm cồm ngồi dậy, mở tủ lạnh tu một hơi. Nước lạnh làm tôi tỉnh người. Nhìn đồng hồ đã hơn 4 giờ sáng. Tôi đến bên máy vi tính, bật máy lên, mở chương trình nhật ký, định nhập vào những việc mình đã làm hoặc những suy nghĩ về một ngày đã qua. Tuy nhiên, chương trình lại bật lên thông báo nhấp nháy màu đỏ chói. Tuần sau là đến ngày đầu tiên quen mờ. Tôi chỉnh chương trình để xem lại cái ngày đầu tiên đó và mỉm cười khi thấy lúc đó mình trẻ con hết sức.
Tôi quyết định sẽ lục tung hết Internet để tìm ra một cái thiệp độc chiêu gửi nàng. Cuối cùng tôi cũng mãn nguyện với một cái thiệp nhiều ý nghĩa. Tôi kéo ngăn tủ ra để lấy cái đĩa CD hình mình để ghép vào thiệp, nhưng chợt nhìn thấy trong đó có một gói quà xinh xắn. Biết là của M, tôi hồi hộp mở gói quà, bên trên là một tấm thiệp to, còn bên dưới là một chiếc đồng hồ để bàn rất dễ thương và một cái nút áo. Hơi ngạc nhiên khi nhìn cái nút áo, tôi vội mở thiệp ra xem. Anh thân mến, chúng mình đã quen nhau 3 năm rồi. Trong 3 năm qua, em rất vui vì đã quen được anh. Em đã học được rất nhiều điều từ anh. Anh là người rất giỏi, làm được rất nhiều việc, lại sống rất tốt với mọi người. Anh sống hết sức chan hòa, không câu nệ giàu nghèo, chức vị. Anh hết lòng với mọi người và được rất nhiều anh em bạn bè mến yêu kính nể. Tối nay, cũng như bao ngày em đến nhà anh, đã 9 giờ tối anh vẫn chưa về nhà. Khi đến nhà anh, em nhìn thấy mẹ đang khâu lại chiếc áo bị bỏng thuốc lá của anh. Nhìn mẹ em chợt nhớ đến anh, rồi nhớ đến những gì em đã thấy ở nhà anh. Em xin phép được tặng cho anh cái đồng hồ với lời nhắn. Thời gian luôn trôi đi lạnh lùng, có những thứ ngày mai làm được, nhưng có những thứ ngày mai không thể nào làm được. Và một cái nút áo với lời nhắn chân tình, đôi khi người ta biết được rất nhiều điều, nhưng lại không biết một điều đơn giản là áo mình đang mặc có bao nhiêu cái nút. Anh đã sống vì mọi người, nhưng trong mọi người lại thiếu một người quan trọng nhất. Anh hãy xem tờ giấy bên dưới, chúc anh luôn vui vẻ và thành đạt. Tôi cầm đồng hồ và cái nút lên, bên dưới có một tờ giấy xếp làm tư nằm ngay ngắn. Tôi mở ra xem và thấy ngẩn ngơ với những dòng chữ dưới đây. Em thấy anh rủ bạn về nhà cùng vui vẻ, làm xả láng mấy thùng ken. Anh em bàn tán chuyện đời, chuyện cơ quan, chuyện nhà sếp, chuyện quan trường, đủ thứ chuyện nhậu hoài bàn hỏng hết. Em lại thấy mẹ cặm cụi dọn dẹp thức ăn dư, lom khom nhặt từng vỏ lon xếp lại, sáng mai ra chợ đổi lấy chục chanh pha nước cho thằng con tỉnh rượu mỗi khi say. Em thấy anh sáng ra sạp gom gần hết báo, đọc ngấu nghiến từng bài từng mục, ngẫm chuyện đời, chuyện quan liêu, chuyện cửa quyền, chuyện Mỹ, chuyện Iraq, chuyện SEA Games. Em lại thấy mẹ cẩn thận sắp từng tờ báo, lựa riêng ra những phần quảng cáo, rồi ngập ngừng hỏi cái này cân ký bán được không con? Em thấy anh chơi hết lòng với bạn, chẳng bỏ về dù tăng 4 hay tăng 3. Em thấy mẹ cứ trằn trọc vô ra mãi, 2 giờ rồi mà phòng nó vắng tanh. Em thấy mẹ ra hiên nằm những ngày trời nóng, rồi lẩm bẩm xem điện tháng này có quá định mức chưa. Em thấy anh sau một ngày làm việc mệt mỏi, về nhà bật máy lạnh, bật quạt, ngã lưng nằm thẳng chân chẳng muộn phiền. Em thấy mẹ rất ghiền xem cải lương, cứ chậm nước mắt, cứ vui cười thoải mái, khi xem hoài cái tivi cà giật, cái tivi từ lúc anh tắm mưa. Em thấy anh ghiền chơi vi tính, cứ băn khoăn hoài chuyện nâng cấp CPU lên 2 hay 3 GB. Em thấy mẹ chẳng cần vi tính, vẫn âm thầm lập trình cá cơm rau, biết chị hai cái áo ủi không ngay, còn anh nữa đôi giày cả tuần chưa chịu đánh. Em thấy anh chuyên viên vi tính, viết phần mềm để quản lý công ty, xem công nợ lãi lỗ bấm một phát là có ngay, thế mà chẳng thể nào tính đúng được tình thương của người mẹ. Em thấy anh chuyên làm chuyện lớn mà quên đi những chuyện nhỏ xung quanh. Em thấy mẹ suốt một đời vụn vặt mà dạy con mình những bài học lớn lao. Thật vậy, có lẽ chẳng cần nói ra thì tất cả đều có chung câu trả lời cho câu hỏi ai là người phụ nữ vĩ đại nhất trên thế giới này. Bởi đó chính là mẹ. Mẹ và tình yêu của mẹ như con suối dịu dàng chảy trôi khắp sinh mệnh chúng ta, cho chúng ta ấm áp, cho chúng ta sức mạnh, cho chúng ta một nơi chốn bình yên để trở về dù có đi bao lâu, bao xa.
Lá thư thứ 3 xin được phép dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại cả nhà vào lúc 18 giờ trên kênh Cô Khanh đọc truyện và 20 giờ trên kênh Truyện Mới mỗi ngày. Xin chào.